thể vài năm sau, khi bản thân mình đã tìm lại được chính mình, trưởng thành hơn, ổn định hơn và đủ vững vàng để đối diện với mọi sóng gió, mình đủ bình thản để nhìn lại những gì đã và đang xảy ra ở hiện tại với một tâm thế khác rất nhiều. Những điều từng khiến mình dằn vặt, mệt mỏi và đau lòng, rồi cũng sẽ chỉ còn là một phần ký ức. Vì thế, thay vì gục ngã trước hiện tại, mình chọn cố gắng từng ngày để sau này vẫn có thể mỉm cười và tự hào với bản thân vì đã không bỏ cuộc.